I must tell you that whatever that we do day by day for 21 days, Và tôi phải nói với các bạn một điều rằng là những cái gì mà chúng ta làm ngày qua ngày trong 21 ngày, you'll be surprised at how organized this particular program could be. thì các bạn phải thực sự là ngạc nhiên rằng cái chương trình này nó được tổ chức thật là nó được tổ chức nghiêm túc như thế nào. And I want to show you exactly how the whole program are being structured. Vậy thì tôi muốn chia sẻ cho các bạn rằng là cả cái chương trình của chúng ta nó được làm nên như thế nào, The reason cấu trúc why của nó như thế nào. The reason why I'm sharing with you today is because this is how I hope that one day you could bring your whole company into this system. Tại vì lý do tại sao mà tôi lại chia sẻ với bạn ngày hôm nay, bởi vì tôi mong rằng một ngày nào đó các bạn có thể đem cả công ty của bạn vào trong hệ thống. Because if you have gone through the 21 day, Bởi vì là nếu bạn đã trải qua chương trình 21 ngày, you could have taken away a systems that it is all you need to bring into your business. vậy thì các bạn đã đi qua cả một cái quá trình, cả một cái hệ thống mà các bạn có thể đem lại cho cái doanh nghiệp của bạn. And it all can be learned and known to you in 21 days. Và tất cả những cái đó các bạn đều được học và đều được biết ở trong 21 ngày. And once you, as soon as you go along the 21 day, Tức là các bạn đi thật là cùng với chúng tôi ở trong vòng 21 ngày. This is the diaries that you need to follow through. Thì đây là cái cuốn nhật ký mà các bạn cần phải theo sát. And you could use this to guide your people or to guide yourself to fix up the systems. Để các bạn có thể sử dụng nó để có thể là hướng dẫn cái người của bạn hoặc là hướng dẫn bản thân mình để có thể là gắn liền với cái hệ And thống. of course, some of you may not get it yet. Và tôi cũng biết được rằng một số người trong số các bạn còn chưa có. Because of the situations in Vietnam now that we cannot send the diaries to you very immediately. Và bởi vì là cái tình huống hiện tại ở Việt Nam, chúng tôi không thể nào mà gửi cái cuốn nhật ký ngay lập tức cho các bạn. Now, to prove to you that this whole 21 day is going to be a system for you and your business. Và để mà chứng minh cho các bạn rằng là 21 ngày nó là một cái hệ thống cho bạn và cho cái doanh nghiệp của bạn. So this is how my strategies of developing the entire system for your business look like. Thì đây chính là cái chiến lược của tôi khi mà tôi tạo ra cả một cái hệ thống cho doanh nghiệp của bạn. You can see that there is 21 day. Các bạn có thể thấy rằng là ở đây là 21 ngày. 1 to 21 days. Và right. Từ ngày 1 cho đến ngày 21. And what happened is that this whole 21 day, you notice there is step by step. Và các bạn có thể lưu ý một điều rằng là cả cái quá trình 21 ngày nó từng bước một. 2 days was set up to set a person's mindset. 2 ngày đầu tiên đó chính là thiết lập cái tư duy của chúng ta. To make sure that the persons are very clear what is really mindset is about. Để có thể đảm bảo rằng là cái người này người ta đã cực kỳ là rõ ràng rằng là tư duy nó là cái gì rồi. And of course the 3 ways of the attitude. So mindset and attitude. Và sau đó tất nhiên là 3 cái bước để có thể xây dựng thái độ. Vậy thì đầu tiên là tư duy, sau đó là đến thái độ. So it's to prepare one person to look at how mindsets are being formed and the importance of what is inside the attitude model. Và để có thể chuẩn bị một người rằng là cái tư duy đã được hình thành như thế nào và để cho các bạn biết được rằng ở bên trong cái thái độ nó là cái gì. The third and the fourth day. Và cái ngày thứ 3 và ngày thứ 4. I focus a lot on the 3 methods or 3 ways of fast result. Thì chúng ta tập trung vào 3 cái cách để có thể đạt được kết quả nhanh. And the other 3 ways of building high trust relationship. Và bên cạnh đó còn 3 cái cách khác nữa để có thể xây dựng những cái mối quan hệ tin tưởng cao. And you notice that what I've done is to introduce the STM that you could have done. Và những cái gì mà tôi đã làm là các bạn thấy tôi đã giới thiệu lên cái STM mà các bạn đã làm đó. The awareness before change. Nhận thức trước khi thay đổi. When we are who we are. Khi mà chúng ta là cái người mà chúng ta. And we know what are the situations that we are facing. Chúng ta biết chúng ta là ai và sau đó chúng ta biết được rằng là chúng ta đang ở trong cái tình huống như thế nào. And because we know that we need to adjust ourselves. Và bởi vì chúng ta biết được rằng là chúng ta cần phải điều chỉnh bản thân. Each time we face with the persons that we are dealing with. Mỗi lần mà chúng ta phải đối mặt với cái người mà chúng ta phải xử lý. And with this in mind, that is where we make the changes. Thì với cái điều đó thì đây là cái lúc mà chúng ta cần phải có
sự thay đổi. And it is so important that we need to be able to communicate to win. Và nó cực kỳ quan trọng để cho chúng ta biết rằng là chúng ta cần phải giao tiếp để chiến thắng. Alright, when we communicate to win, this is how we're going to move. Thì khi mà chúng ta giao tiếp để chiến thắng thì đây là cái cách mà chúng ta And sẽ tiến from lên. there, what we then do is that we focus a lot on what I call the 7 soft skills. Vậy thì tiếp theo cái mà chúng ta tập trung là cái mà tôi gọi là 7 cái kỹ năng mềm. And the focus is very much on leaderships. Và cái sự tập trung cực kỳ là nhiều vào cái kỹ năng lãnh đạo. Because I think that the keys to success of every organization is really all about leaderships. Bởi vì là tôi nhận thấy một điều rằng là cái chìa khóa của thành công của bất cứ cái tổ chức nào nó đều là về cái kỹ năng lãnh đạo. Leadership skill not just on the leader themselves. Cái kỹ năng lãnh đạo ấy không phải là chỉ là dành cho cái người leader đâu. Ensuring that everyone take responsibilities. Không phải là chỉ là dành cho cái người lãnh đạo của riêng họ, mà còn phải để đảm bảo rằng tất cả mọi người phải chịu trách nhiệm cá nhân. And of course, the rest of the very key skills of the 21st century. Và tất nhiên là những cái kỹ năng còn lại là những kỹ năng chủ chốt ở trong thế kỷ 21. Alright. And of course, with this in mind, we now, once everybody are set in the important skill that we need to adjust and learn. Và với cái điều đó, bây giờ chúng ta muốn các bạn đi vào một cái quá trình mà ở đó các bạn có thể là điều chỉnh và thay đổi và học tập. We get into the most important part of every business. Chúng ta đi vào trong một cái phần quan trọng nhất ở trong cái việc làm kinh doanh. Is to put everyone into a battlefield to fight the war. Đó chính là chúng ta đặt tất cả mọi người vào trong một cái cuộc chiến để có thể là chiến đấu. Yeah, that is the reason why in every touch point of our engagement with our potential buyers. Đấy là lý do tại sao mà mỗi cái điểm mà chúng ta gặp gỡ khách hàng, and we need to be very good at it. Thì chúng ta cần phải thực sự tốt ở điểm đó. So every day we will be talking about the whole process and to be very good at it. Và mỗi ngày chúng ta cần phải nói chuyện với nhau về cả cái quá trình đó và chúng ta phải thực sự là tốt ở đó. Once we understand the whole business process, Và một khi mà các bạn đã hiểu được cái quá trình kinh doanh rồi, the whole system we need to build, right? Thì cả cái hệ thống đó chúng ta cần phải xây dựng. Alright, to build an organization is to build the people. Xây dựng cái tổ chức chiến thắng ở đây đó chính là xây dựng con người. In order to build the people, you first got to bring in the people. Và để mà đầu tiên có thể xây dựng con người thì đầu tiên các bạn phải đem họ vào đã. So we will be spending 2 mornings to talk about how to attract the people and build a winning organization. Thế nên là chúng ta sẽ dành 2 ngày trong cái buổi sáng của chúng ta để có thể nói về làm như thế nào để tuyển dụng, thu hút người ta và có thể là xây dựng được một cái hệ thống. To ensure that the people that we have, we know how to quickly bring them to a fast start. Bởi vì để có thể đảm bảo được rằng là nếu mà những cái người mà chúng ta biết ấy, phải làm như thế nào để đưa họ vào một cái hệ thống khởi động nhanh. And once we have done that, và một khi mà chúng ta làm được cái điều này, it is now thinking about how, if you were to start a business, thì bây giờ là cái lúc mà chúng ta suy nghĩ nếu mà chúng ta bắt đầu kinh doanh. What is it that you need to do whenever you start a business? Đâu là cái điều mà các bạn cần phải làm khi mà các bạn bắt đầu kinh doanh? That's where I introduce what we call the lean canvas of validating business idea. Thì đấy là cái lúc mà tôi giới thiệu cho các bạn về cái lean canvas để có thể thẩm định được ý tưởng kinh doanh. Some of you may have exposed to this very successful process called the lean canvas. Một số người trong số các bạn có thể là đã biết về cái quá trình cực kỳ là thành công này gọi là lean canvas rồi. This whole business planning could also help you to validate your business idea. Mà cả cái ý tưởng này nó có thể giúp cho các bạn là thẩm định những cái ý tưởng kinh doanh. And to have a basis to discuss with your people. Và có được cái nền tảng để có thể thảo luận với những cái người của bạn. On the products that you have. Ở trong cái sản phẩm và dịch vụ mà các bạn có. And of course, entrepreneurial intelligence is extremely important in setting up business. Tất nhiên là cái trí tuệ kinh doanh nó càng quan trọng hơn. So you can see we ended up the day with the X factors. Và các bạn có thể thấy rằng là chúng ta kết thúc cái chương trình của chúng ta với cái nhân tố bí ẩn. So can you imagine? Vậy thì các bạn hãy thử tưởng tượng. The every day that you spend with me for the 21 day. Mỗi ngày mà các bạn dành ra với tôi ở trong vòng 21 ngày. You probably could have taken away all the system that you need to bring it back to your organization. Thì các bạn đều có thể là học tập một cái hệ thống nào đó và có thể đem lại về cho tổ chức của mình. And this is all done with the reference book.
Và tất cả những cái này nó đều được hoàn thành với cái cuốn sách tham khảo. Because every time you finish a sessions, Bởi vì là cứ mỗi lần mà các bạn đã hoàn thành xong một cái bài học, we give you a very beautiful pictures with contents inside that you can refer and share with your people. thì tôi Yeah, this is one content that you could use to share with your people. đây có thể là một cái nội dung mà các bạn có thể sử dụng và chia sẻ với những cái người của bạn. All right, and that's the reason why the diary system is a system that you will walk away with. Thì đây là cái lý do tại sao mà cái hệ thống cuốn nhật ký là cái hệ thống mà như là một cái chiến lợi phẩm của các bạn. With everything that you need to have in the organization. Bằng tất cả những cái gì mà các bạn cần phải có ở trong cái tổ chức của bạn. And one more that you can find in the market where everything is just organized in the morning hours. Và còn thứ nữa là chính là các bạn có thể tìm ở ngoài thị trường kia ở trong buổi sáng. Yeah, so I hope that what I've shared for the 21 day with the 21 system. Là những cái gì mà tôi vừa mới chia sẻ về 21 ngày là 21 hệ thống. Bring it back to your business. Có thể là đem lại về được cho doanh nghiệp của bạn. Bring it back to your people. Đem lại về cho con người của bạn. And if you feel that the easiest way is to get your people into the system. Và nếu mà các bạn cảm thấy được rằng là nếu mà cái cách dễ dàng nhất đó chính là đem người vào trong cái hệ thống. Bring your team into the 21 day. After all, it's a good morning session where we start your people in the right mindset. Vậy thì đem người của bạn vào đây, bởi vì là mỗi cái buổi sáng là chúng ta đều có thể bắt đầu cùng với nhau để có thể là có được cái tư duy đúng. Now it's time to move on to our next sessions. Thì bây giờ là cái thời gian để cùng chúng ta chuyển sang cái buổi ngày hôm nay. That is self-motivation. That is one of the most key skills of all soft skills. Đây là cái bài tự huấn luyện bản thân. Đây là một trong những cái kỹ năng quan trọng nhất. It all begins with how we keep ourselves going every day. Đây là cái cách mà chúng ta giữ cho bản thân liên tục hoạt động mỗi ngày. And you know what? When we talk about motivations. Và các bạn có biết cái điều gì không? Khi mà chúng ta nói về cái động lực á, we talk about motive and actions. Chúng ta nói về động cơ và hành động. Yeah, what is motive and what is action? Vậy thì cái gì là động cơ và cái gì là hành động? Now, I have gone through with you this somewhat already, right? Và có thể là một số người các bạn cũng đã biết về cái này rất là nhiều rồi. I've shared with you that that it all begins with a mindset. Và như là tôi đã chia sẻ với các bạn đấy, thì tất cả mọi thứ nó đều bắt nguồn từ cái tư duy. Alright, and after the mindset, what do we need is to have the right attitudes. Và sau cái tư duy, cái mà chúng ta cần đó chính là cái thái độ. And once we have the attitude, we must have the objective. Và một khi mà chúng ta có cái thái độ thì chúng ta cần phải có được một cái mục tiêu. And we need these three components of ourselves to make out our motive from inside out. Và chúng ta cần 3 cái thành phần này từ bên trong chúng ta để có thể là tạo ra được cái động cơ từ bên trong ra bên ngoài. And then what happened is that you also need an outside in motivation, right? Thì diễn ra là bởi vì là các bạn cũng vẫn cần những cái động lực từ bên ngoài và bên trong. We need to be able to look at our results and create a lot of activities around us to ensure that it will be a motivation to us. Và chúng ta cần phải nhìn vào những cái kết quả và xem là chúng ta cần phải có những cái hoạt động như thế nào từ bên ngoài vào bên trong để đảm bảo rằng là nó tạo động lực được cho chúng ta. In order to be successful, để có thể trở nên thành công, there's a need to be able to balance from motivation from inside out and outside in. Thì nó cực kỳ là cần thiết để cho chúng ta phải cân bằng cái động lực từ bên trong ra bên ngoài và từ bên ngoài vào bên trong. That is the reason why we need to have the right skills. Đấy là lý do tại sao mà chúng ta cần phải có được cái kỹ năng đúng. To be able to put ourselves into an action program. Để có thể đặt bản thân vào trong một cái chương trình hành động. Be disciplined. Kỷ luật. So that we can achieve the results that we want. Và sau đó là chúng ta mới có thể đạt được cái kết quả mà chúng ta muốn. And this is a very important 6 steps to achieve our results. Thì đây chính là những cái tầm quan trọng của 6 cái bước để chúng ta có thể đạt được kết quả. That's why there's a saying that success is not a destination. Và đấy là lý do tại sao mà chúng ta hay nói rằng thành công nó không phải là một cái định mệnh. Success is a journey. Thành công nó là một quá trình. It is a process. Nó là một cái quy trình. And we spend quite a bit of time speaking about this especially in the first 2 sessions, right? Và tất nhiên là chúng ta dành rất khá là nhiều thời gian để có thể nói về những cái này ở trong 2 cái buổi đầu tiên. Yeah, so today we're going to focus on
how to ensure that we are motivated all the time by introducing you a coaching system. Vậy thì ngày hôm nay chúng ta tập trung vào cái làm như thế nào để luôn luôn có thể tạo được động lực bằng cách giới thiệu cho các bạn một cái hệ thống huấn luyện. Because to be self-motivated, one of the very important strategy is to be able to self-coach yourself every time. Lý do tại vì sao? Bởi vì là để có thể tạo được động lực tốt thì một cái kỹ năng cơ bản mà chúng ta cần phải biết đó chính là kỹ năng tự huấn luyện bản thân. Because I think the world will always be changing. Bởi vì là tôi biết được rằng cái thế giới nó sẽ thay đổi rất là nhiều. There will still be a lot of negative people around us. Vẫn có rất là nhiều những cái người tiêu cực ở xung quanh chúng ta. Alright, we can't stop the COVID situation. Chúng ta không thể nào mà chúng ta dừng lại được cái tình hình Covid này. Right? If there's nothing. Nếu mà không có gì cả. Like what I always say is that in every crisis there is opportunity. Thì như là tôi vẫn nói ở trong bất cứ cái cuộc khủng hoảng nào nó luôn luôn là có những cái cơ hội. And in order for us to experience opportunity, và để chúng ta có thể trải nghiệm được những cái cơ hội, we must always keep ourselves motivated. Thì chúng ta phải luôn luôn giữ bản thân mình được truyền động lực. To keep ourselves positive. Để có thể giữ được cho bản thân mình một cái năng lượng tích cực. To keep ourselves directed to the results that we want. Để có thể giữ bản thân thật là căn chỉnh hướng tới những cái gì mà mình muốn. And that's the reason why the self-coaching strategy is extremely important. Đấy là lý do tại sao mà cái kỹ năng tự huấn luyện bản thân cực kỳ là quan trọng. So, are you all okay so far? Và đến cái thời điểm này các bạn có ok không? If you're okay, give me a high five. Nếu mà các bạn ok thì high five cùng với tôi. Yeah, I want to make sure that we are okay and then we can move on. Thì tôi muốn đảm bảo rằng là các bạn đều ok và chúng ta có thể tiến lên. Thank you very much for staying with me. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. No. So I'm going to introduce you a self-coaching system. Và tôi muốn giới thiệu cho các bạn một cái hệ thống tự huấn luyện. And I think that this is something that you know that some of you were in Alps yesterday. Và nếu mà các bạn mà ở trong cái chương trình F ngày hôm qua, I speak about this idea. Tôi nói về cái ý tưởng này. I speak about performance loop. Tôi nói về cái vòng lặp hiệu suất. And how do I develop the whole system to support the performance loop, to support the coaching system. Và làm như thế nào để tôi có thể xây dựng được một cái hệ thống, một cái vòng lặp hiệu suất để có thể hỗ trợ cho cái ma trận huấn luyện. This is the performance loop. Đây chính là cái vòng lặp hiệu suất của chúng ta. ta. It's a loop, right? So this is then the next thing is to look at how I use performance loop and map into a coaching system. Vậy thì cái câu hỏi ở đây đặt ra rằng là tôi sẽ sử dụng cái vòng lặp hiệu suất này và cố gắng là match nó, kết nối nó với cái hệ thống coaching, hệ thống huấn luyện như thế nào. So today I hope that you can walk away with a coaching system. Và tôi hy vọng rằng ngày hôm nay các bạn có thể học được về cái hệ thống huấn luyện. Yes, for a system, when you think about a system, you are thinking about a process. Và tất nhiên khi mà các bạn nói về hệ thống thì các bạn nghĩ về quy trình. And when you have a process, you just need to follow it. Và nếu mà các bạn có một cái quy trình rồi thì các bạn chỉ cần follow nó thôi. Because a good system is meant to be a systematic process for you to follow step by step and learn it and do it and to get your result. Và bởi vì là cái hệ thống ở đây nó là một cái quy trình được hệ thống thật là chặt chẽ để có thể bạn có thể học nó và làm theo nó để có thể đạt được kết quả. It all begins with making a difference. Tất cả những cái đó nó đều bắt nguồn từ cái việc chúng ta làm nên cái điều khác biệt. All of us, we need to keep motivating ourselves and asking ourselves, what difference I want to make today? Vậy thì tất cả chúng ta đều cần phải tạo động lực cho chúng ta. Chúng ta cần phải hỏi bản thân chúng ta mỗi ngày rằng là hôm nay đâu là cái điều khác biệt mà tôi muốn làm? What difference do I want to make in a crisis situation like this? Đâu là những mà tôi muốn làm ở trong cái tình huống này? What difference do I want to make this month? Vậy thì đâu là cái điều khác biệt mà tôi muốn làm ở trong tháng này? Next 6 months. Và 6 tháng sau. This year. Năm nay. So you think about it. Và các bạn thử nghĩ về cái điều đó. It is a very powerful question. Nó câu hỏi cực kỳ là có sức mạnh. When you ask yourself this question, khi mà bạn hỏi bản thân mình cái câu hỏi này, what would you think the next thing your mind will tell you? Thì các bạn có biết được rằng là cái đầu óc, cái tâm trí của chúng ta nó sẽ nói gì với chúng ta không? Immediately you know that okay, today I want to sell two sales, make two sales, for example. Ví dụ như là chúng ta nói với bản thân mình rằng ok, ngày hôm nay tôi muốn là tôi bán được 2 đơn chẳng hạn. Yeah, like if I ask you today. Ví dụ như là nếu mà tôi hỏi các bạn ngày hôm nay.
What difference do you want to make today by spending the morning with Kenbei? Vậy thì đâu là cái điều khác biệt mà bạn muốn làm ngày hôm nay bằng cái việc là chúng ta dành cái buổi sáng cùng với Kenbei? So right now, I want to ask you, Vậy thì ngay bây giờ tôi muốn hỏi các bạn, what difference do you want to make by spending that morning every day with me for the next 21 days? vậy thì đâu là cái điều khác biệt mà các bạn muốn làm bằng cái việc mà các bạn đã đồng hành cùng với tôi trong cái buổi sáng và trong vòng 21 ngày? Yes, so would you answer me on a comment, please? Các bạn có thể trả lời tôi ở trên cái comment được không? What difference do you want to make at the end of 21 days? Đâu là cái điều khác biệt mà các bạn muốn làm ở trong cái ở cái chặng đường cuối cùng của cái ngày cả 21 ngày hành trình Every 21 day ngày. you wake up early. Mỗi ngày thì các bạn đều thức dậy sớm. At the end of the 21 days, Cho đến cuối cùng của chương trình 21 ngày. what difference do you want to make? Đâu là cái điều khác biệt mà các bạn muốn làm? Come share with me. Thì hãy chia sẻ với tôi. Everyone can tell, make changes. What else? Còn điều gì nữa không? I wasn't very focused. Okay, good. Now you see that everyone, when I ask you this question, Vậy thì các bạn thấy đấy, mỗi cái người khi mà tôi hỏi các bạn cái điều này, you all have your reasons to be here for the next 21 thì days. mỗi người trong số các bạn đều có cái lý do của bạn ở đây Good. trong vòng 21 ngày. Right, thank you for responding. Cảm ơn vì câu trả lời của các bạn. Now, with this in mind, you see that you think about it. Và với cái điều đó, các bạn thử nghĩ về cái điều này. We all do something, there must be a reason. Chúng ta làm một cái gì đó bởi vì những cái lý do. Right? So if you ask yourself every day, Nếu mà các bạn hỏi bản thân mình mỗi ngày, what are the things that I want to make a difference today? đâu là cái điều khác biệt mà tôi muốn làm ngày hôm nay? The next thing that comes from you Thì cái thứ tiếp theo mà nó đến từ bạn, is a goal, right? đó chính là cái mục tiêu. The goal is like I always say that if you have a goal, you will go somewhere. Như là tôi đã nói, nếu mà các bạn không có một cái nếu mà các bạn có cái mục tiêu thì các bạn sẽ đi đến đó. If you don't have a target, you don't have an objective, anywhere goes, huh? Thì nếu mà các bạn không có một mục tiêu, không có một cái đích đến ấy, thì chúng ta sẽ có thể là đi sai hướng, đi lung tung. If you have a to-do list, Nếu mà các bạn có được những cái to-do list, có nghĩa là những cái việc cần phải làm, thì các bạn cũng biết rằng chúng ta cần phải làm gì. if you wake up every morning without anything, Và nếu mà các bạn thức dậy mỗi buổi sáng mà không có cái gì cả, so anywhere go, right? thì các bạn có thể là đi khắp nơi, đi lung tung. So I think that life is about having a direction. Và tôi tin được rằng là ở trong cuộc sống ấy, cái việc quan trọng là cái việc chúng ta có một cái định hướng. Because we need to make a difference. Bởi vì là chúng ta cần làm nên cái điều khác biệt. To provide for our families. Để có thể là cung cấp được gia đình. Right? To provide, to make sure that our organization works well. Để có thể đảm bảo được rằng là cái tổ chức, cái doanh nghiệp của chúng ta nó hoạt động tốt. So, if there's a difference that you want to make, vậy thì nếu mà có một cái điều khác mà các bạn muốn làm, it has got to be a goal, right? thì tất nhiên cái điều đó nó chính là cái mục tiêu, nó đích đến chúng ta. We all know that when we make a goal, chúng ta đều biết được rằng khi mà chúng ta đề ra một cái đích đến. For example, you say that look here, I want to after the 21 day inherit with 21 system. Và tôi nói rằng là tôi muốn là sau 21 ngày thì tôi phải học được 21 hệ thống. So the 21 system is going to help you to do something, right? So to improve your productivity or whatever. Và sau đó là cái 21 hệ thống các bạn làm được cái điều gì đó có thể là tăng cái năng suất của các bạn lên. So I will probably ask you that how much of productivity you want to increase in your companies. Thì tôi mới hỏi rằng là bao nhiêu % cái năng suất mà các bạn muốn tăng lên ở trong cái doanh nghiệp của bạn. Let's say I say that look here, I want to increase my productivity by 100%. Ví dụ như các bạn nói rằng là tôi muốn tăng cái năng suất của mình lên 100%. So I will continue to ask you, look here, your goal must be smart. Và tôi muốn nói, và tôi sẽ tiếp tục nói với các bạn rằng là nhìn vào đây, cái mục tiêu của chúng ta nó cần phải thông minh, nó cần phải smart. It's got to be specific. Nó cần phải cụ thể. You must know the reason why you want to do that. Các bạn cần lý do tại sao mà mình muốn làm cái điều đó. Right? It must be very personal to you. Nó cần phải cực kỳ là cá nhân đối với bạn. The 100% must be measurable. Và cả cái quãng hành trình 100 ngày đấy nó cần phải được đo lường. Like what you need to do in the 21 day to increase your productivity by 100%. Ví dụ như các bạn nói rằng là mình muốn làm cái gì ở trong vòng 21 ngày để có thể là tăng cái năng suất của mình lên 100%. 100%. Và tất nhiên là 100% có thể xảy ra. But the question is it attainable within this 21 day?
liệu rằng là nó có thể đạt được ở trong vòng 21 ngày. So you think about it. Nhưng mà vậy thì bạn thử nghĩ về cái điều Wow. đó. To get myself is okay. What to get my people maybe a bit challenge. Có thể là bản thân tôi làm được thì nó cũng ok, nhưng mà để mà những cái người của tôi làm được cái thì nó khá là khó, nó khá là thử Because thách. I need to train them first. Bởi vì là đầu tiên tôi cần phải đào tạo họ Then trước. I got to get them to action. Sau đó là tôi mới có đưa họ vào hành động. Focus on getting them, monitor them every day to make sure they achieve the result. Để có thể cố gắng để làm như thế nào để mỗi ngày đều phải khiến cho họ tập trung vào kết quả và khiến cho họ được giám sát. And to increase 100% may not be attainable. Và có thể là 100% có thể là không có thể đạt được đâu. So let's review your goal. Vậy thì hãy cùng xem lại cái mục tiêu của mình. Would maybe 20% be a good numbers to look at? Liệu rằng 20% nó có phải là con số tốt để chúng ta nhìn vào nó không? So then you say, okay, it is attainable 20%. Và sau đó là các bạn nói rằng là ok, nó là có thể đạt được với 20%. And is it realistic to you? Và liệu rằng cái đấy ấy, nó có thực tế với các bạn hay không? Well, this time 21 day, if I can focus on getting people to learn the system, I think I should be able to get them excited to increase by 20%. Và nếu mà cái 21 ngày này tôi mà có thể khiến cho các bạn thực sự là hào hứng với cái hệ thống thì tôi có thể tăng được cái năng suất của các bạn lên 20%. The next thing is 21 day. Is it doable? Và liệu rằng là cái cuối cùng ấy là 21 ngày này, We have a 21 day duration. chúng ta có một cái khoảng thời gian ở trong vòng 21 ngày. So this is very clear. You have a time durations to focus on increasing productivity by 20%. Thế nên là chúng ta có cực kỳ rõ ràng một cái thời gian, chúng ta có cái thời lượng là 21 ngày để có thể tăng được cái năng suất của mình lên 20%. So the next step is to ask yourself. Và cái bước tiếp theo đó chính là chúng ta hỏi bản thân mình. What is the reason that you want to do it? Đâu là cái lý do mà các bạn muốn làm điều đó? So you know that all of us are motivated by different reasons. Các bạn biết được rằng là tất cả chúng ta đều được thúc đẩy, đều được truyền động lực bởi những cái lý do khác nhau. And all our reasons are always different. Và tất cả những cái lý do của chúng ta cũng rất là khác nhau. But the reasons must be very strong enough for yourself. Nhưng mà cái lý do nó cần phải đủ mạnh cho bản thân mình. And this reason must be able to irritate you. Và cái lý do này nó cần phải kích thích được các bạn. To irritate you that you have to do it. Để có thể irritate các bạn rằng là các bạn cần phải làm được. For example, if the reason is to increase the goal is to increase 20%, I will probably, if your reason is that, for example, you know that the period of COVID is very bad now. Và ví dụ như cái mục tiêu của các bạn là tăng cái năng suất lên 20% thì cái lý do của các bạn rằng là tại sao? Bởi vì là cái thời điểm Covid này nó cực kỳ là tồi. If I can maintain my sales. Nếu mà tôi có thể duy trì được cái doanh số của mình. Alright, and even push people for the 20% more. Và có thể là thúc đẩy được người ta làm thêm 20% nữa. I would be able to keep my team and myself together. Thì tôi có thể là giữ được cái đội nhóm của tôi và bản thân tôi cùng với nhau. And keep them going. Và khiến cho họ càng tiến lên. Until we pass this time. Cho đến khi nào mà nó qua cái thời điểm khó khăn này. And we can even do better after this because I have a system. Và sau đó là chúng ta còn có thể làm tốt hơn về sau đó bởi vì chúng ta đã có cái hệ thống rồi. Alright, it's like coaching somebody. Nó giống như kiểu là chúng ta huấn luyện ai đó. Like I'm coaching you now. Giống như kiểu là tôi đang huấn luyện các bạn bây To giờ. ask you, look here, what difference do you want to make in your life? Để có thể hỏi các bạn rằng là nhìn vào đây, đâu là cái điều khác biệt mà các bạn muốn làm ở trong cuộc sống. If you want to do MDRT, that's an insurance term. Nếu mà các bạn muốn làm một cái MDRT, what is the reason that you want to do your MDRT? Thì đâu là cái lý do mà các bạn cần làm cái MDRT đó? And the reason must be strong enough. Cái lý do nó phải đủ mạnh. And remember, I was talking to you about attitudes. Và hãy nhớ rằng tôi cũng đã nói chuyện với các bạn về cái thái độ. What is attitude made up of? Cái thái độ nó được làm nên bởi cái gì? Alright, attitude is made up of emotional needs driver. Thì đầu tiên á, cái thái độ nó được làm nên bởi cái nhu cầu thúc đẩy cảm xúc. Right? Remember I was talking about the 6 hierarchies of needs. Hãy nhớ rằng là tôi có nói về 6 cấp bậc nhu cầu của cuộc sống. You could be driven by survival need. Các bạn có thể được thúc đẩy bởi cái nhu cầu sinh tồn. Providing security. Các bạn có thể được thúc đẩy bởi nhu cầu an toàn. Love, of course. Hoặc là tình yêu. And all the ego's needs. Hoặc là tất cả những cái cần về cái tôi. Like example, ego needs. Và ví dụ như là cái tôi chẳng hạn. I want to achieve my MDRT because I want to be recognized by people. Ví dụ như tôi nói rằng là tôi muốn đạt được cái MDRT bởi vì là tôi muốn được người khác công nhận. So you'll find that the reasons in an attitude is very powerful. Thì mình mới nhận ra một cái điều rằng là cái lý do ở trong cái thái độ cực kỳ là mạnh mẽ. So you realize that a lot of people
can't make it in life because their reasons are not very aligned. Và bạn mới nhận ra một điều rằng là nhiều người ta không có thành công ở trong cuộc sống bởi vì cái lý do của người ta nó không thực sự là căn chỉnh đúng. So that's why I started the whole 21 day by talking about being balanced in the way ourselves to our life. Đấy là cái lý do tại sao mà tôi cứ liên tục nói trong vòng 21 ngày. Đó chính là chúng ta phải cân bằng, phải đặt bản thân mình ở trong đúng những cái địa vị, đúng những cái cuộc sống hiện tại của chúng ta. So what is the reasons that you wanted to achieve and to make a difference? Vậy thì đâu là cái điều khác biệt mà các bạn muốn làm? And the reasons when you coach a person is going to be very strong. Và cái lý do mà các bạn khi mà các bạn huấn luyện ấy thì nó cần phải đủ mạnh. You know that you can use this hot button to coach this person or even to and remind ourselves every day. Và các bạn cần phải sử dụng cái này để có thể là chạm đến cái điểm nóng và có thể là để huấn luyện người khác và cũng như huấn luyện bản thân mình mỗi ngày. And once you do that, Và một khi mà các bạn làm được cái điều đó, you then got to ask yourself, thì các bạn cần phải hỏi bản thân mình, what is the reasons that what do you believe that you can achieve it? rằng là các bạn có tin rằng là các bạn có làm được cái điều đó hay không? So what you're doing is you want to check on your belief system. Vậy thì những cái gì mà các bạn làm đó chính là các bạn muốn kiểm tra được cái hệ thống niềm tin của mình. And remember, we were talking about in an attitude model, your beliefs. Và hãy nhớ rằng chúng ta sẽ nói chuyện với nhau ở trong cái mô hình thái độ là nó phải có cái niềm tin. Your belief is important, right? Cái niềm tin nó là quan trọng. If you believe that you can. Nếu mà bạn tin rằng là bạn có thể làm được thì bạn có thể làm được. If you don't even believe in the product you sell, the leaders or the organization you're with, you can never get there. Thì nếu mà bạn không tin vào bản thân mình, không tin vào những cái tổ chức của mình, không tin vào những cái sản phẩm của mình thì bạn không bao giờ đạt được kết quả cả. You see, we can't change a person's value system because it comes from the past. Thì các bạn thấy đấy, chúng ta không thể nào mà chúng ta thay đổi được cái hệ thống giá trị của một người bởi vì là đấy là những cái gì ở trong quá khứ. But what goes in the future about belief is very important. Nhưng mà những cái gì nó xảy ra ở trong tương lai về cái niềm tin là cực kỳ quan trọng. So belief is a very powerful source of support to your goals. Vậy thì cái niềm tin nên nó là một cái nguồn lực cực kỳ là mạnh mẽ để có thể là hỗ trợ được cái mục tiêu của bạn. Alright, so this becomes what we call a very powerful source of self-motivation every day when you repeatedly ask yourself. Thì đây là một cái mà nó là một cái cực kỳ là mạnh mẽ để có thể là động lực ở bên trong, tự tạo động lực và chúng ta có thể hỏi bản thân mỗi ngày. What is the difference that I want to do my 21 day? Đâu là cái lý do, đâu là cái điều khác biệt mà tôi muốn làm ở trong vòng 21 ngày? My goal is to increase 20% Cái productivity. mục tiêu của tôi đó chính là tăng cái doanh số lên 20%. So ask yourself, what is the reason that you want to do it? Sau đó là mình hỏi bản thân mình rằng là đâu là cái lý do mà mình muốn làm cái điều đó? I want to make sure that my organization is secure so that we still have enough money. Tôi muốn đảm bảo được rằng là cái tổ chức của tôi được an toàn và sau đó là chúng ta vẫn có được tiền. Do you believe that you can do it? Vậy thì liệu các bạn có tin rằng các bạn có thể làm được điều đó hay không? Do I believe that I can do it? Liệu tôi có tin rằng tôi có thể làm được hay không? Yes, I can. Và có, tôi tin. So you see, it goes round and round. Và các bạn thấy đấy, nó đi từ vòng này cho đến vòng khác. And you keep repeating it to yourself. Và mình cứ liên tục lặp lại nó cho bản thân mình. Ask yourself every day. Hỏi bản thân mình mỗi ngày. I'm sure that you're gonna be very, very focused on your goals. Thì tôi đảm bảo rằng các bạn tập trung rất là nhiều vào cái mục tiêu của bạn. And the next very important thing. Và tôi phải nói một cái điều tiếp theo nữa. Is to make sure that we need to create a habit, right? Đó chính là chúng ta cần phải tạo ra một cái thói quen. So in order to have habits, you need to have something to follow up with. Like every morning you're gonna wake up. Và để mà có được một cái thói quen ấy thì chúng ta cần phải có một cái số thứ gì đó để chúng ta follow. Mỗi ngày chúng ta cần phải thức dậy chẳng hạn. Starting the day right. Để có thể bắt đầu một cái ngày mới. And đúng. making sure that your organization make a plan. Today, what difference do you want to make? Tổ chức của các bạn là cái tổ chức của các bạn làm nên cái kế hoạch rằng là ngày hôm nay mình muốn làm nên cái điều khác biệt gì. How many buyers you want to talk to on phone? Đâu. Since we can't see them face to face. Bởi vì là chúng ta không thể nào mà nói chuyện được với những cái người khách hàng qua mặt đối mặt mà thế nên là mình phải đưa ra cái mục tiêu rằng ngày hôm nay tôi sẽ gọi điện cho bao nhiêu người khách hàng. If you can't sell them now, you can service them. Nếu mà bây giờ các bạn không thể bán cho họ thì bây giờ các bạn có thể phục vụ họ. So that when the moment the COVID is over, you can sell them and to make sure that you get back the 20% increase at least. Và nếu mà bây giờ các bạn phục vụ họ thì ví dụ như khi mà Covid qua đi thì các bạn có thể bán được nhiều hơn cho họ và có thể tăng được cái năng suất của mình lên 20%. And in order to do that,
Và để có thể làm nên cái điều đó, you must make sure that you have the right mindset. các bạn cần phải đảm bảo rằng là các bạn cần phải có được một cái tư duy đúng. What is mindset? Vậy thì tư duy nó là cái gì? Mindset, remember, is a habit of thoughts. Cái tư duy nó là cái thói quen của suy nghĩ. For example, we wake up every morning, Ví dụ như khi chúng ta thức dậy mỗi sáng, attend the mentorship program, chúng ta tham dự cái chương trình mentorship này And của chúng ta, each time, every day, và mỗi ngày nào chúng ta cũng làm cái điều đó. you want to make sure that you set the goal and make a difference for the day itself. Chúng ta cần phải đảm bảo được rằng là chúng ta phải có được một cái mục tiêu ở trong cái ngày hôm đó. To make sure that you are focused on the increase of 20% of productivity every day. Để có thể đảm bảo được rằng là chúng ta tập trung vào cái mục tiêu rằng tăng 20% doanh số, Like I say, tăng 20% cái năng suất trong xuyên suốt 21 ngày. like example, seeing 2 persons or talking to 2 clients a day. Ví dụ như là chúng ta có thể đặt một cái mục tiêu rằng là nói chuyện với 2 cái người khách hàng ngày hôm nay, hoặc là có thể đi gặp 2 cái người khách hàng ngày hôm nay. So yes, 21 day will be able to keep you going. Và đúng vậy, cái 21 ngày nó có thể khiến cho các bạn liên tục tiến lên. Keep you focused. Nó giúp cho các bạn tập trung. There are many ways to do it. Có một số những cái cách để có thể làm được cái điều đó. Alright, for example, you want a beautiful car. Ví dụ như các bạn muốn một cái chiếc xe thật là đẹp chẳng hạn. You can take a pictures of your car. Thì các bạn có thể là lấy cái bức tranh, lấy cái bức ảnh của cái chiếc xe đó. Put it beside your bed. Và sau đó là để nó ở trên cái đầu giường của mình á. Or place it above your ceiling. On your ceiling, Hoặc là có thể để nó ở trên cái đầu giường. You open up your eyes, you see the pictures of your car. Thì khi mà mình thức dậy mỗi sáng á, là chúng ta nhìn thấy cái bức ảnh của cái chiếc xe hơi đó. So this is your habits of thought. You see it every day. You are always reminded of your goals. Thì đây chính là cái thói quen của cái suy nghĩ. Khi mà mình nhìn thấy nó mỗi ngày thì mình được nhắc nhở tiến tới cái mục tiêu. Is to drive to own a beautiful car. Đó chính là phải sở hữu một cái chiếc xe hơi tuyệt đẹp. So this sort of habits of thoughts will create what we call a mindset. Vậy thì cái phần này, đây là cái thói quen của cái suy nghĩ này, nó tạo ra chúng ta được một cái tư duy. So remember, mindset is about here, right? Vậy thì hãy nhớ rằng cái tư duy của chúng ta là ở đây. We need to have a mindset to stay strong. Chúng ta cần phải có được một cái tư duy để có thể thật sự là mạnh mẽ. And you need to be accountable to a system. Và các bạn cần phải có được cái trách nhiệm giải trình đối với cái hệ thống. Of course, waking up every morning 21 day will help a lot, Và tất definitely. nhiên là cái việc mà chúng ta thức dậy mỗi sáng ở trong vòng 21 ngày sẽ giúp chúng ta rất là nhiều. Have a picture beside your bed also will be very effective, right? Và chúng ta có một cái bức tranh ở sau cái tường của mình, ở sau cái giường của mình cũng cực kỳ là quan trọng. So once you fix this whole what we call internal motivations up, Và một khi mà các bạn đã hình thành nên được cái động lực bên trong, the next thing is really to make sure that your attitude is focused. thì cái tiếp theo nó là làm như thế nào để chúng ta đảm bảo được rằng cái thái độ của chúng ta thực sự là tập trung. You have to take personal Và bên responsibility cạnh đó các bạn phải có được cái trách nhiệm của bản thân mình. to do what? Để có thể làm gì? To constantly monitor and review yourself. Để có thể liên tục giám sát và đánh giá bản thân mình. Right, monitor yourself whether you see 2 persons a day, for example. Rằng là giám sát bản thân mình rằng liệu là ngày mình có đạt được cái mục tiêu là mỗi ngày mình phải gặp 2 người hay không. So that eventually you were able to get the results that you want. Và cho đến cuối cùng thì bạn mới có thể đạt được cái kết quả mà các bạn muốn. So that's the reason why this is what I meant by internal motivations. Thì đây là những cái gì mà tôi muốn nhắc đến về những cái động lực bên trong. And this whole set of system here, Và cả một cái hệ thống ở đây. and I would be able to explain to you how this whole system supports your motives. Thì nó đã gợi ý cho các bạn rằng là cái hệ thống của các bạn nó tạo ra được cái động cơ, nó hỗ trợ cái động cơ của các bạn như thế nào. And this is what I meant by internal motivations. Thì đây chính là cái mà tôi gọi là động lực bên trong. Are you all okay so far? Các bạn có ok hay không? If you are okay, give me a high five, please. Và nếu mà các bạn ok thì hãy high five cùng với tôi. Now, this is basically, I felt, a very straightforward system for yourself. Thì tôi nghĩ rằng là đây là một cái hệ thống cực kỳ là đơn giản cho bản thân mình. Ask yourself, what difference do you want to make? Cần phải hỏi bản thân mình rằng là đâu là cái điều khác biệt mà chúng ta muốn làm. If you have set a goal, Nếu mà chúng ta đã thiết lập một cái mục tiêu, what is the reason that you want to set this goal? thì đâu là cái lý do mà chúng ta muốn đặt ra cái mục tiêu đó? Do you believe that you can do it? Các bạn có tin rằng các bạn có thể làm được không? So if everything is a yes, Vậy thì nếu tất cả mọi thứ nó đều là câu trả lời có, you want to ask yourself, thì các bạn cần phải hỏi bản thân mình, how do I remind myself every day, every second about my goal? làm như thế nào để tôi cứ nhắc nhở bản thân mỗi ngày, mỗi giây phút về cái mục tiêu của tôi? I need a system.
Đó chính là tôi cần một cái hệ thống to remind me. để có thể là nhắc nhở tôi. And that's how I set my mind, Thì the habits. đấy là cái cách mà tôi thiết lập cái tâm trí của tôi, đấy là cái thói quen của tôi. Do I understand the attitude model enough? Liệu rằng là chúng ta có hiểu được cái mô hình thái độ không? All right, so that I can continue constantly review and monitor myself. Để tôi có thể liên tục giám sát và đánh giá bản thân. Taking personal Chúng responsibility. ta có được cái trách nhiệm cá nhân. Because the world will always be there, COVID will always be there. Bởi vì là cái thế giới nó luôn luôn ở đó, Covid nó cũng đang ở đó. I got to take ownership on and responsibility over what I want to achieve or my team to achieve, so that we can achieve the result together. Thì chúng ta cần phải chịu cái trách nhiệm cá nhân đối với những cái mục tiêu mà chúng ta đã thiết lập, đối với những cái kết quả mà chúng ta muốn đạt được, hoặc là đối với những cái kết quả của đội nhóm chúng ta. Kể từ đó thì chúng ta mới có thể đạt được kết quả. So this is internal motivation. Vậy thì đây chính là cái động lực bên trong. Motivations from inside out. Cái động lực từ bên trong ra bên ngoài. Now let's look at motivation from outside in. Vậy thì bây giờ hãy thử nhìn vào cái động lực từ bên ngoài vào bên trong. Remember, self-motivation is self-coaching. Hãy nhớ rằng là cái việc tự tạo động lực ấy, nó là cái việc tự huấn luyện. Not only we need to be self-motivated, motivate from inside out, keep reminding ourselves why we want to achieve it. Không chỉ là cái việc mà chúng ta cứ liên tục nhắc nhở bản thân tạo được cái động lực từ bên trong ra bên ngoài. The next thing is to focus on activities. Và cái điều tiếp theo đó chính là tập trung vào cái hành động. What are the skills that we need to learn? Đâu là những cái kỹ năng mà chúng ta cần phải học? All right, the skill that we need to learn, the actions that we need to take. Đâu là cái kỹ năng mà chúng ta cần phải học? Đâu là những cái hành động mà chúng ta phải làm? How do we stay motivated? Và chúng ta được truyền động lực như thế nào? How do we stay disciplined Chúng ta phải thực sự là kỷ luật như thế nào to achieve the results that we need? để có thể là đạt được cái kết quả mà chúng ta mong muốn? And that's the power of self-coaching or coaching. Đây chính là cái sức mạnh của cái việc là tự huấn luyện. Is to keep ourselves focused on discipline, Để có thể giữ bản thân luôn luôn tập trung vào kỷ luật. pushing ourselves to take actions, Để có thể thúc đẩy bản thân để hành động. so that we can achieve the results that we want. Thì từ đó chúng ta mới có thể đạt được cái kết quả mà chúng ta muốn. So what is motivations from outside Vậy in? thì đâu là cái động lực từ bên ngoài vào bên trong? And this is the system from motivations. Vậy thì đây là một cái hệ thống của cái động lực. As it all will always begins with what difference do you want to make? Nó luôn luôn bắt nguồn từ một cái câu hỏi rằng là đâu là cái điều khác biệt mà các bạn muốn làm? Has your goal be smart enough? Liệu rằng là cái mục của các bạn nó đủ thông minh, nó đủ smart hay chưa? Reinforce it. Hãy nhấn mạnh lại nó. It has got to be specific, measurable, attainable, realistic, and with the time. Hãy nhớ rằng một cái mục tiêu smart là một cái mục tiêu cụ thể, một cái mục tiêu có thể đo lường được, một cái mục tiêu có thể đạt được, một cái mục tiêu thực tế và được làm ở trong một cái khoảng thời gian. And you need to expand your mind. Và sau đó chúng ta cần phải mở rộng cái tâm trí của chúng ta. To ask ourselves, what are the actions that we need to take? Để có thể hỏi bản thân mình rằng là đâu là những cái hành động mà chúng ta cần phải làm. What are the things that I need to do in order to be able to achieve my success? Đâu là những cái thứ mà chúng ta cần phải làm để có thể đạt được cái sự thành công. All right, if we don't have an action plan, or we don't know what is the first thing first to do, we will never get there. Nếu mà các bạn không có được một cái kế hoạch hành động mà các bạn cũng không biết rằng là đầu tiên chúng ta cần phải làm cái gì, thì chúng ta không biết làm thế nào để có thể đi đến được cái điều đó cả. So remember, I was talking about the action. Và hãy nhớ rằng tôi cũng đã nói về cái phần hành động. You need to find first, right? Thì đầu tiên các bạn cần phải tìm kiếm. Then you got to win the person. Sau đó là chúng ta cần phải chiến thắng những người đó. And then you keep the person. Và sau đó là mình giữ chân. So all business is the same. Vậy thì ở trong bất cứ cái kinh doanh nào nó cũng đều giống như vậy. We need to start getting a leads, a potential buyers. Chúng ta cần phải đầu tiên đó chính là đi tìm kiếm cái khách hàng của mình. And step by step we qualify them. Và dần dần từng bước một chúng ta phân loại lọc họ. We prepare ourselves to make an approach. Để có thể là chuẩn bị bản thân mình để tiếp cận khách hàng. And when we make the approach, of course, we want to talk about serious things like what you do. Và tất nhiên là khi mà chúng ta tiếp cận thì chúng ta muốn nói về những cái điều nghiêm túc rằng là bạn làm cái gì. So that you can win the sales, right? Và sau đó là các bạn có thể chiến thắng bán hàng. Once we win the sales, we got to keep the customer, right? Vậy thì khi mà chúng ta chiến thắng bán hàng rồi thì chúng ta cần phải giữ chân khách hàng. So you notice that in every business, we will always find, win and keep. Và các bạn để ý một điều rằng ở trong bất cứ cái business nào, chúng ta luôn luôn cần phải tìm kiếm chiến thắng và giữ chân. And to coach ourselves. Và để có thể huấn luyện được bản thân mình. Or to coach your people. Hoặc là để có thể huấn luyện được người của bạn. We need to be very clear that which task to start first. How do you prioritize our tasks? Thì chúng ta cần phải biết được rằng là đâu là những
cần phải làm trước, làm như thế nào để có được cái sự ưu tiên ở trong những cái nhiệm vụ. There's always a saying, Nó luôn luôn có một cái câu nói, if everything goes wrong, nếu mà tất cả mọi thứ nó diễn ra sai lầm, go back to the basic. thì hãy quay trở lại cái thứ cơ bản nhất. And this is exactly what we are talking about. Go back to what is the thing that you need to do. Và đây chính xác là những cái gì mà chúng ta nói chuyện về. Nếu mà cái gì đó nó sai, nó xảy ra sai, thì hãy quay trở lại về những cái thứ mà chúng ta cần phải tập trung đầu tiên. Just keep going back to find win kick. Hãy cùng quay trở lại với những cái tìm kiếm chiến thắng và giữ chân. If you reject me today, Nếu mà bạn từ chối tôi ngày hôm nay, never mind, I go back to find. đừng có lo lắng gì, tôi không có quan tâm lắm đâu, tôi lại đi về cái quá trình tìm kiếm của tôi thôi. Find another person. Tôi tìm cái người khác. If I close a sale, Nếu mà tôi chốt được sale, I need to make the person happy thì tôi cần phải làm cho cái người đấy hạnh phúc. so that they will give me referral. Thì sau đó người ta mới có thể cho tôi cái sự giới thiệu. So that's my keeping strategy. Thì đấy chính là cái chiến lược giữ chân của tôi. You see, it is really all about planning. Và các bạn thấy đấy, tất cả những cái đó nó đều là về cái việc chúng ta lập kế hoạch. Knowing the most basic things that we need to focus on. First thing first. Và chúng ta cần phải biết được rằng những cái thứ cơ bản mà chúng ta cần phải tập trung đầu tiên. So you notice that in all businesses, Và các bạn có thể để ý ở bất cứ cái kinh doanh nào, it is always has got to do with people. nó luôn là cái việc mà chúng ta cần phải làm với con người. It could be your boss. Nó có thể là cái người cấp trên của bạn. It could be your customer, Hoặc right? là có thể là cái người khách hàng của bạn. In every way, in any way, you need to look for the people. Và bằng bất cứ cách nào, ở bất cứ đâu, thì các bạn cần phải tìm kiếm con người. And you will always need to find the right person, right? Và tất nhiên là các bạn cần phải tìm được những cái con người đúng. And who is the persons that you're going to look for in order to help you to achieve your goals? Vậy thì đâu là cái người mà các bạn tìm kiếm để có thể giúp đỡ bạn đạt được cái mục tiêu? That is the reason why we need to sell to this person, right? Thì đấy là cái lý do tại sao mà chúng ta cần phải bán cho cái người này. All right, sell to these persons that they will support, they will buy from you to support you to achieve the goals. Bán cho cái người này để có thể đảm bảo rằng là họ sẽ có thể mua từ bạn, họ có thể hỗ trợ bạn để bạn đạt được cái mục tiêu. Yes, this is what we are talking about, the external motivation. Và đúng vậy, đây là cái mà chúng ta nói về cái động lực bên ngoài. Ask yourself, Và thử hỏi bản thân, what is the first thing first you need to do? đâu là cái điều đầu tiên mà tôi phải làm? All right, who are the persons that I can talk to? Ai là cái người mà tôi có thể nói chuyện với họ? How do I sell them? Và tôi bán cho họ như thế nào? So you notice that all these things that you are doing now is that you need to focus on the skill. Vậy thì các bạn mới nhận ra được rằng là tất cả những cái thứ mà các bạn làm ở đây đó chính là các bạn tập trung vào những Alright. kỹ năng. So of course, now once you are able to constantly remind yourself, Và bây giờ khi mà chúng ta cứ liên tục kiên định nhắc nhở bản thân mình, you need to make sure that you have a VIP. thì các bạn cần phải đảm bảo rằng là các bạn cần phải có một cái VIP. It's just like mindset system. Nó giống như kiểu là một cái hệ thống tư duy vậy. You need to have a person, somebody very important to you, Thì các bạn cần phải có được một cái người nào đó cực kỳ quan trọng đối với các bạn to be able to get you to be focused. để có thể giúp các bạn tập trung. For example, you want to increase your productivity by 20% within the 21 days. Ví dụ như các bạn muốn đạt được là tăng cái năng suất của mình lên 20% ở trong vòng 21 ngày. Who would be your very important person? Vậy thì ai là cái người cực kỳ quan trọng với các bạn? Ai là cái người VIP của các bạn? It could be Ken Bay Có những người đó có thể là Ken Bay in the 21 days ở trong vòng 21 ngày as your mentor. như là cái người mentor, người dẫn dắt của các bạn. You see, if you see me every day, I remind you, hey, please focus on your Và các 21 bạn days, thấy đấy, 20% increase. và các bạn thấy đấy, các bạn nếu mà các bạn thật sự tập trung vào tôi thì tôi là cái người nhắc nhở các bạn mỗi ngày rằng là tập trung vào cái mục tiêu các bạn đạt được. Mục tiêu các bạn đặt ra là chính là 20%. So that the VIP will constantly make sure that you focus. Và cái người VIP này, người ta đảm bảo rằng là các bạn tập trung. It could be your daughter. Hoặc là có thể đây là cái người con gái của bạn. If your reason is to buy her a computer, Nếu mà cái lý do của mình là chính là mua cho cô ấy một cái chiếc máy tính, she will probably every morning wake you up. thì chắc chắn rằng là cô ấy là cái người mỗi buổi sáng sẽ giúp các bạn thức dậy. Daddy, go to work. Rằng là này ba đi làm việc đi. You need to buy me a computer. Ba cần phải mua cho con một cái máy tính. Then she could be your VIP. Thì cái người con gái của bạn có thể là cái người VIP của bạn. You see, that is motivation from outside in. Thì các bạn thấy đây chính là cái động lực từ bên ngoài vào bên trong. And you know what?
taking personal responsibility is very Và các important. bạn có biết cái điều gì không? Cái việc phải chịu trách nhiệm cá nhân cực kỳ là quan trọng. Taking action is even more important. Mà cái việc chúng ta hành động còn quan trọng hơn nữa. And then from there, you need to continue to review and monitor Và yourself. từ đó các bạn cứ liên tục có thể giám sát và đánh giá bản thân. Alright, to stay on to achieve your 20% increase of productivity. Để có thể thực sự là tập trung và có thể là đạt được cái mục tiêu của mình là tăng năng suất lên 20%. So this is a systems of motivation from outside in. Vậy thì đây là một cái hệ thống để có thể huấn luyện, để có thể tạo động lực từ bên ngoài vào bên trong. Alright, so I hope this is going to be helpful to you. Và tôi hy vọng rằng cái này nó thực sự là có ích với các bạn. The systems of motivation from outside in, Cái hệ thống để có thể tạo được động lực từ bên ngoài và từ bên trong ra bên ngoài. and of course from inside out. Và tất nhiên là cũng từ bên ngoài và bên trong nữa. So today we have gone through a very, I hope it's simple enough system. Và tôi hy vọng rằng đây là một cái hệ thống đủ cơ bản. Alright, for you to do self-coaching, Để có thể thực sự là đơn giản cho các bạn để có thể là tự huấn luyện bản thân mình. for your internal motivation, Cho cái động lực bên trong. for you to do external motivation, Và cũng cho các bạn để có thể có được cái động lực bên ngoài. the step-by-step methods. Từng bước một. Try it on yourself, Hãy thử nó vào bản thân mình xem. and you could use it to coach your people too. Và các bạn cũng có thể sử dụng nó để có thể là huấn luyện những cái người của bạn nữa. Now look here, Và hãy nhìn vào đây. everyone can coach. Tất cả chúng ta đều có thể huấn luyện. But in order to coach other people, you got to start coaching yourself, Để có thể là huấn luyện được người khác thì chúng ta phải bắt đầu huấn luyện bản thân mình trước. so that you would be able to keep yourself motivated all the Thì time. chúng ta từ lúc đó chúng ta mới có thể giữ được bản thân, được tạo động lực mỗi ngày. And when your system works on you, Và khi mà cái hệ thống nó hoạt động với you bạn can work with the people. thì nó có thể là hoạt động với người khác. Use this similar method to coach your people. Hãy cùng sử dụng một cái phương pháp tương tự như thế này để có thể là huấn luyện người khác. Of course, the other way around is to use this strategy to coach your people first, Và một cái chiến lược khác có thể là sử dụng những cái này để có thể là huấn luyện những người của bạn trước. because you need to practice. Bởi vì là các bạn cần phải thực hành. And you will practice the right thing, you will get the right result. Và khi mà các bạn thực hành những cái điều đúng ấy, thì các bạn sẽ đạt được cái kết quả đúng. So today we are talking about a coaching skill, Và ngày hôm nay chúng ta nói về kỹ năng huấn luyện. so that you can motivate yourself and motivate the people around you. Và sau đó là các bạn có thể truyền động lực được cho bản thân mình và truyền động lực được cho những cái người xung quanh. And I hope that today you will walk away with a self-coaching or a coaching system. Và tôi hy vọng rằng ngày hôm nay các bạn đã thực sự hiểu được về cái kỹ năng huấn luyện, kỹ năng tự tạo động lực cho bản thân. Alright, so thank you very much. Và cảm ơn các bạn rất là nhiều. I hope that you have a good start for the day. Tôi hy vọng rằng các bạn có được một cái sự khởi đầu tốt cho một ngày.